Vua vượt ngục, Phước Tám Ngón, bị gãy cột sống vẫn đào thoát thành công. Không sở hữu chiến tích nhiều lần vượt ngục như Nguyễn Văn Hòa tức Hòa Đen, hay Nguyễn Văn Hùng, tức Hùng Thẹo, nhưng khi nhắc đến hành trình đào thoát khỏi trại giam Chí Hòa của tử tù khét tiếng Nguyễn Hữu Thành, tức Phước Tám Ngón, tất cả đều phải kinh ngạc, ngã mũ bởi quá ly kỳ như trong phim. Năm 1995, tên tội phạm khét tiếng, đoạt mạng người không ghê tay này gây ra vụ vượt ngục rúng động dư luận thời điểm đó chỉ nhờ vào chiếc dao lam và chiếc bật lửa xin được của bạn tù. Vì sao một tử tù bị nhốt trong xà lim dành cho kẻ mang trọng tội vẫn có thể tìm được lối thoát khỏi địa ngục trần gian mà trong lịch sử rất ít người làm được? Hãy cùng chuyện là đó đây tìm hiểu cụ thể trong video này. Từ lai lịch bất hảo đến ngày nhận án tử của Phước Tám Ngón. Phước Tám Ngón, tên thật là Nguyễn Hữu Thành, sinh năm 1972 trong một gia đình có hoàn cảnh khó khăn ở Sông Bé cũ, nay là Bình Dương. Cái biệt danh Phước Tám Ngón là bởi một bàn tay của hắn bị cụt mất 2 ngón. Việc này xuất phát từ năm 16 tuổi, trong một lần đàn đúng với bạn bè, bị mẹ giày la, Phước đã sớm thể hiện sự máu lạnh và máu liều lĩnh của mình. Hắn xách dao, kê bàn tay trái của mình xuống sàn, chặt phăng luôn ngón trỏ và ngón cái. Người mẹ của hắn trải qua một phen sợ xanh mặt khi chứng kiến cảnh này. Khi mới học hết lớp 1, đọc viết còn chưa thạo, Phước đã bỏ ngang, ở nhà đi chơi, bắt đầu cuộc đời tội lỗi. Khi mới khoảng 15-16 tuổi, trong một lần giận cha mình, Phước đã trói ông thả xuống giếng, khiến ông sợ đến bất tỉnh mới chịu kéo lên. Năm 1988, khi mới 17 tuổi đầu, Phước đã sớm phải ăn cơm tù với bản án 36 tháng về tội trộm cắp tài sản do Tòa án Nhân dân quận Gò Vấp tuyên. Khi hoàn thành bản án, Phước lại tiếp tục bị Công an thành phố Hồ Chí Minh bắt rồi di lý cho Công an Vũng Tàu đưa đi cưỡng bức lao động. Nhưng vốn bản tính ham chơi, lười lao động, Phước không chịu tu tỉnh, cải tạo mà trốn trại rồi mua súng lập băng đi cướp lấy tiền tiêu xài. Đây cũng là thời kỳ mà tên tuổi của Phước Tám Ngón nổi lên trong giới giang hồ. Trong thời gian này, Phước Tám Ngón kết hôn với chị LTT, đó là cuộc hôn nhân không lễ cưới, không xe hoa, không chụp ảnh nhưng vô cùng tai tiếng. Thay vì sắm đồ sính lễ, Phước đã cầm một khẩu súng tới nhà cha mẹ vợ, xin dâu. Quá hãi hùng trước sự máu lạnh của Phước, nhà gái đành buông xuôi, mặc cho Phước muốn đưa con gái mình đi đâu thì đi. Đầu năm 1991, tại khu vực Thủy Điện Trị An, Đồng Nai, băng cướp của Phước Tám Ngón tung hoành ngang dọc. Chúng dùng súng uy hiếp để cướp xe máy của một người đi đường. Khi bị nạn nhân chống cự, bọn chúng đã rút súng bắn trọng thương. Tiếp đó, chỉ trong vòng nửa tháng, Phước Tám Ngón và đàn em liên tiếp gây ra 2 vụ cướp, một vụ trộm và bắn gục một nạn nhân tại Thủ Đức. Sau đó Phước bị công an bắt và chờ ngày ra tòa lĩnh án. Ngày 24 tháng 6 năm 1994, Phước Tám Ngón bị Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đưa ra xét xử phiên sơ thẩm và tuyên mức án cao nhất, tử hình về các tội giết người, cướp tài sản. Sau phiên xét xử, Phước Tám Ngón được đưa về giam giữ tại trại giam Trí Hòa ở quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Cũng giống như các tử tù khác ở tất cả các trại giam, Phước Tám Ngón bị đưa vào xà lim dành riêng cho tử tù. Kế hoạch thoát ngục như phim của Phước Tám Ngón. Phước Tám Ngón bị đưa vào buồng giam số 15, lầu 1 khu giam AB. Trong xà lim, Phước bị còng một chân bằng cùng sắt phi 10, hình chữ U. Phước làm đơn kháng án và chờ xét xử phúc thẩm. Trại giam Chí Hòa, thường gọi là Khám Chí Hòa, có 3 tầng lầu. Trại giam này được người Pháp xây từ trước năm 1945 theo thiết kế của một nhóm kiến trúc sư người Nhật. Tổng thể kiến trúc khu trại là một hình bát giác, tượng trưng cho 8 quẻ trong kinh Dực. Mỗi cạnh của trận đồ ấy đều được xây bịt kín ở phía ngoài, còn phía trong toàn song sắt. Mỗi khu có 4 buồng giam. Bát quái Chí Hòa là một vọng canh gác rất cao, tầm 20 mét. Đứng ở đó, người canh gác có thể dễ dàng quan sát tất cả các phòng giam. Trong lịch sử trại giam này, các phạm nhân được đưa vào đây đều gần như không thể có cơ may vượt ngục, chỉ có 3 trường hợp hy hữu thoát ra ngoài thành công. Chuyện tưởng như chỉ có trong phim hành động. Lần thứ nhất là vào ngày 9 tháng 3 năm 1945, những người tù cộng sản lợi dụng lúc Nhật đảo chính Pháp đã tổ chức cướp trại và giải thoát cho các tù chính trị. Người sau là kẻ tử tù nổi tiếng Phước Tám Ngón diễn ra sau đó đúng nửa thế kỷ. Lại nói về những ngày Phước Tám Ngón bị biệt giam chờ phúc thẩm, trong suốt 8 tháng, chưa lúc nào hắn từ bỏ ý định vượt ngục. Hắn âm thầm chuẩn bị công cụ, phương tiện, mưu kế cho cuộc đào tẩu mà hắn nghĩ là giải pháp duy nhất để thoát khỏi cái chết đang treo trên đầu. Trong khu giam AB, Phước quen mặt một số phạm nhân lao động có án nhẹ. Giữa tháng 2 năm 1995, đang nằm trong buồng giam, Phước Tám Ngón thấy phạm nhân Nguyễn Văn Minh,
sinh năm 1964 đang thụ án 3 năm đi ngang qua phòng giam. Phước xin Minh một lưỡi dao lam để cạo râu. Minh biết lưỡi dao lam là vật cấm trong trại và biết việc chuyển nó cho một tử tù là cực kỳ nguy hiểm. Nhưng sau đó, lợi dụng lúc đi ngang qua buồng giam số 15, Minh đã đưa cho Phước lưỡi dao lam và dặn dò Phước phải cất thật kỹ, tránh để quản giáo biết. Có trong tay lưỡi dao lam, Phước loay hoay tìm cách cất giấu. Nhờ có lưỡi dao ấy, Phước đã cưa đứt được chiếc cùn sắt. Mới nghe có vẻ khó tin, ngoài sức tưởng tượng của nhiều người, khi chiếc cùn chân bằng sắt phi 10 có thể cưa đứt được chỉ bằng một lưỡi dao lam. Nhưng đó là sự thật 100%. Sau khi nhận được lưỡi dao lam, Phước bẻ đôi lưỡi dao theo chiều dọc rồi nhét cẩn thận vào lỗ trên vách tường rồi dùng giấy báo dán kín bên ngoài để cất giấu. Phước còn tìm thấy một vòng sắt trên khung cửa của nhà vệ sinh. Lợi dụng lúc vắng người, Phước tháo lấy vòng sắt tròn này, sau đó đưa vào cùn sắt để uốn cho thẳng lại. Có đoạn sắt, Phước tỉ mẩn mài nhọn thành một cây dùi rồi lại đem nó cất giấu vào lỗ hổng của vách tường trong phòng giam. Không nôn nóng, Phước vẫn nằm im chờ đợi, chưa vội ra tay. Để che mắt quản giáo về hành vi của mình, Phước tỏ ra ngoan ngoãn, khác hẳn với thời gian đầu khi mới bị bắt. Khoảng giữa tháng 3 năm 1995, Phước lại xin Minh một chiếc bật lửa gas. Minh ngạc nhiên vì ở trong buồng giam thắp điện sáng suốt ngày, cơm nước phục vụ tận nơi, cần gì đến bật lửa. Phước bảo, để hút thuốc và chờ chết. Biết là vật cấm trong trại giam, nhưng thương Phước, Minh tìm cách đưa cho Phước chiếc bật lửa. Phước biết thời cơ để thực hiện kế hoạch đào thoát ra ngoài đã có thể hiện thực hóa. Cuộc đào tẩu khó tin của tử tù Phước Tám Ngón. Đêm ngày 21 tháng 3 năm 1995, Phước bắt tay vào cưa cùn. Với lưỡi dao lam, Phước gặp mình, thót bụng, nhẫn nại cưa chiếc cùn sắt nặng từng chút một. Lưỡi dao lam rất mỏng, tiếng cưa rất nhỏ nên không ai phát hiện được. Vài ngày sau, chiếc cùn đã được mài mòn đi đáng kể, chỉ cần dùng tay là Phước có thể bẻ gãy nó. Phước lấy vải khéo léo quấn xung quanh vết cưa rồi dùng bật lửa đốt nhựa chảy phủ kín lên trên vết cắt của chiếc cùn nhằm đánh lừa quản giáo. Trong một lần đi vệ sinh trong phòng biệt giam, Phước phát hiện thấy vách tường nhà vệ sinh đã bị mục và Phước đã âm mưu khoét tường để tẩu thoát từ chính vách tường đó. 21 giờ đêm ngày 26 tháng 3 năm 1995, khi các phạm nhân đã đi ngủ, trại vắng vẻ, Phước tháo cùn, chui vào nhà vệ sinh. Hắn dùng chiếc dùi sắt khoét vách tường tạo thành một lỗ hổng vừa đủ lọt người qua. Số xi măng và các vụn khoét từ tường ra được trút vào lỗ nhà vệ sinh rồi đổ nước cho trôi đi. Số gạch khoét được bưng vào trong chỗ ngủ, sắp xếp thành hình thù trông giống như người đang nằm. Phước lấy chăn phủ kín lên trên đó để ngụy trang, đề phòng trường hợp quản giáo bất ngờ đi kiểm tra đêm sẽ tưởng là phạm nhân đang nằm ngủ. Phước luồn qua lỗ hổng, chui ra phía cầu thang, rồi leo xuống cầu thang tường thì nghe thấy tiếng bước chân tuần tra đêm của cán bộ quản giáo. Hoảng hốt, Phước leo ngược trở lên, bò trườn trên nóc nhà để sang khu bên cạnh. Tới khu A, Phước lấy quần áo và khăn nối lại thành sợi dây rồi cột chắc chắn một đầu và theo dây mà đu xuống. Không may cho Phước, đang đu thì dây đứt, Phước ngã sắp xuống mặt đất và bất tỉnh. Một lát sau tỉnh lại, Phước biết mình vẫn còn đang ở trong khu giam. Nén đau vùng dậy, Phước lết đến cột điện gần đó. Như một thứ bản năng sinh tồn mãnh liệt, dù bị thương ở chân lẫn cột sống, rất đau, Phước vẫn có sức mạnh ghê người. Phước có thể trèo lên được cột điện. Hắn leo qua hàng rào, tụt xuống đất để tới khu tập thể của gia đình cán bộ quản giáo nằm bên cạnh trại giam. Trời đã lờ mờ sáng. Phước lết vào trong sân khu tập thể, lấy ngay một bộ quần áo cảnh sát đang phơi, một chiếc xe đạp và một đôi dép. Phước dắt xe đạp rồi cố bình tĩnh, nén đau đàng hoàng dắt xe ra cổng chính trại giam Chí Hòa. Qua phòng trực cổng trại, Phước vào xin cảnh sát trực mở cổng để ra ngoài uống cà phê. Thấy người mặc quân phục lại dắt xe đạp đi ra từ khu gia đình cán bộ chiến sĩ, anh cảnh sát trực trại đã mở cổng cho Phước ra ngoài. Vậy là ngày 27 tháng 3 năm 1995, Phước Tám Ngón đã tạo nên kỳ tích khó tưởng tượng, đó là vượt ngục Chí Hòa thành công. Xin nhắc lại, đây mới là lần thứ 3 trong lịch sử điều hy hữu này xảy ra. Kẻ vượt ngục Chí Hòa thứ hai được đề cập trong phần sau của video. Trong suốt những năm kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ, những chiến sĩ bị giam ở đây cũng đã nhiều lần bàn mưu tính kế tìm cách vượt ngục, nhưng đều không thành. Nói thế để thấy chiến tích vượt ngục của Phước Tám Ngón hy hữu như thế nào. Những ngày tự do ít ỏi, bị kết án tử nay lại vượt thoát ra ngoài ngoạn mục, Phước như cá gặp nước. Hắn vội và phóng xe ra ngã 6 Lê Văn Duyệt, thành phố Hồ Chí Minh, bán ngay chiếc xe đạp lấy được trong khu tập thể của cán bộ quản giáo lấy 60.000 đồng. Có tiền, Phước thuê một chiếc xe ôm chở về nhà vợ tại Thủ Đức. Không dám ở nhà vợ lâu, bởi Phước biết giờ này cuộc trốn trại đã bị phát hiện và nhà vợ chắc chắn sẽ là một điểm truy tìm mà lực lượng công an nhằm tới đầu tiên. Sau khi được vợ cho 2 chỉ vàng,
Phước đón ngay xe về Cai Lậy, Tiền Giang để lẫn trốn và chữa trị những chấn thương ở chân và cột sống do cú ngã trời giáng khi trốn trại. Khi vết thương đã lành, khoảng cuối tháng 4 năm 1995, Phước quay trở lại Thủ Đức gặp hai kẻ cùng hội cùng thuyền ngày xưa là Trần Minh Cảnh và Nguyễn Thành An để xin tiền tiêu xài. Giống như Phước, cả Cảnh lẫn An đều đã nhiều lần ra tù vào tội. Biết Phước là tù tử hình trốn trại nhưng cả hai vẫn cho tiền tiêu xài để lẫn trốn. Ban ngày Phước lang thang ra các quán cà phê vắng khách hoặc ra các căn chòi ở ngoài cánh đồng vắng vẻ để lẫn, đợi khi đêm xuống hắn mới dám mò về nhà vợ ngủ. Tuy nhiên, ở đây thấy bất an, chừng 1 tháng sau, hai vợ chồng Phước lên thành phố Buôn Ma Thuột ở nhờ nhà một người quen. Tại đây, để có tiền tiêu, Phước đã đi trộm cắp nhiều lần nhưng không thành. Vì thế, ít lâu sau, hai vợ chồng hắn lại dắt díu nhau trở lại Thủ Đức. Về chốn cũ, Phước tìm đến Nguyễn Kim Sơn, từng có tiền án về tội trộm cắp. Hai tên rủ nhau đi trộm cắp xe máy để lấy tiền tiêu xài và mua súng chuẩn bị cho những phi vụ lớn hơn. Cho đến khoảng giữa tháng 7 năm 1995, cả Sơn và Phước mỗi tên đều đã mua được một khẩu súng AK. Có 2 khẩu súng trong tay, Phước bắt đầu tính làm ăn lớn. Ngoài Sơn, Phước còn chiêu mộ thêm Huỳnh Phi Hùng. Hùng cũng là kẻ giang hồ, từng có 3 tiền án về tội trộm cắp. Phước rủ Hùng và Sơn dùng súng đi cướp. Chiều ngày 15 tháng 8 năm 1995, Hùng mượn xe máy của chị gái chở Phước và Sơn, mỗi tên dắt theo người một khẩu AK, đi lòng vòng ở khu vực sông Bé, cũ. Đến khoảng 21 giờ, chúng phát hiện thấy một người đàn ông chở phụ nữ trên chiếc xe Encho chạy ngược chiều. Đó là hai vợ chồng anh Nguyễn Văn Sơn và chị Phạm Thị Kim Thanh, nhà ở thị xã Thủ Dầu Một đi công chuyện về khuya. Phước kêu Hùng quay đầu xe lại chạy đuổi theo. Khi hai xe sát nhau, Hùng ép xe vợ chồng anh Sơn, chị Thanh vào lề đường để Phước rút súng AK khống chế bắt anh Sơn phải rời khỏi xe. Bị anh Sơn phản ứng, Phước liền lên đạn, bóp cò, bắn liền lúc nhiều phát vào cả hai vợ chồng. Trúng đạn, anh Sơn ra đi tại chỗ, còn chị Thanh bị thương nằm gục trên vũng máu. Cướp được chiếc xe Encho, Phước và đồng bọn không bán mà sử dụng làm phương tiện di chuyển. Lúc này Phước đang bị công an truy lùng rất gắt gao. Vào một đêm cuối tháng 8, khi Phước chở Cảnh trên chiếc xe này thì bất ngờ ở khu vực đường Sơn Quán, chúng đụng phải mũi chốt chặn của công an huyện Thủ Đức. Đụng phải công an, bị truy đuổi, Phước đã rút khẩu AK giấu trong người ra dúi vào tay tên Cảnh lúc đó đang ngồi ở đằng sau và kêu Cảnh nổ súng để chặn sự truy đuổi của công an. Nhưng Cảnh run tay không chịu bắn. Thấy vậy, Phước đã vọt ga, cho xe chạy thật nhanh để thoát thân. Ngay sau đêm bị bắt hụt này, Phước vội vàng đi cầm chiếc xe Encho với giá 7 chỉ vàng để lấy tiền cùng vợ biến khỏi Thủ Đức, ngược lên Buôn Mê Thuột thuê nhà lẫn trốn. Lên Buôn Ma Thuột, vợ chồng Phước đóng giả là người làm thuê cà phê rồi mướn một ngôi nhà để ở 3 ngày, Phước ở riết trong nhà, ban đêm mới dám đi ra ngoài gây án để lấy tiền tiêu xài. Đêm ngày 1 tháng 10 năm 1995, Phước giấu theo mình một khẩu AK đi bộ lòng vòng quanh thị xã để tìm điểm gây án. Khi đến đường Thăng Long, phường Tự An, Phước phát hiện thấy một ngôi nhà khóa cửa im lìm. Đoán chắc là chủ nhà đi vắng, Phước bèn lấy chìa khóa vạn năng ra mở khóa, đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản. Nhưng khi vừa mới bê được chiếc đầu video ra gần tới cửa thì bất ngờ vợ chồng chủ nhà là anh Hóa Công Hoàng và con trai chở nhau về bằng xe máy. Thấy trộm, anh Hoàng truy hô. Phước rút súng AK, gí vào giữa ngực anh Hoàng ra lệnh, lùi lại nếu không tao bắn chết cả nhà. Biết đã gặp phải tên tội phạm nguy hiểm, anh Hoàng tỏ ra ngoan ngoãn làm theo những gì yêu cầu. Lăm súng trong tay, áp sát vào mạn sườn anh Hoàng, Phước bắt anh phải quay xe, chở hắn chạy ngược dốc lên con lộ chính để tẩu thoát. Anh Hoàng lái xe chở Phước ở đằng sau với khẩu súng áp sát ngay bên mạn sườn. Chiếc xe Honda 67 đang chạy lên dốc thì máy tắt. Lợi dụng cơ hội này, anh Hoàng quay người chọc lấy tên cướp. Phước bóp cò. Súng nổ. Nhưng rất may là không trúng. Viên đạn chỉ sượt qua vai anh Hoàng, cày lên mảnh đất trước mặt khét lẹt. Vợ anh Hoàng thấy vậy la lớn và quần chúng nhân dân xung quanh ào ra hỗ trợ, tước súng và trói nghiến tên cướp lại, giao cho công an. Tại công an Buôn Ma Thuột, Phước vẫn bình tĩnh, dàn mành khai tên mình là Tâm, quê ở Nha Trang mới lên đây vì thiếu tiền tiêu xài nên sinh ra trộm cắp. Việc bắt giữ một tên cướp nguy hiểm có nhiều đặc điểm nhận dạng trùng với mô tả trong lệnh truy nã đặc biệt của tên tử tù trốn trại Phước Tám Ngón đã được cấp báo về ban chuyên án ở thành phố Hồ Chí Minh. Lập tức nhiều mũi trinh sát đã được lệnh lên Buôn Ma Thuột. Kẻ cướp tên Tâm được dẫn giải ra phòng hỏi cung. Khi bàn tay chỉ có 8 ngón được xòe ra, nhiều trinh sát hình sự đã vui mừng. Cho đến khi chiếc áo khoác ngoài của tên tội phạm được vén lên, lộ ra hình xăm con đại bàng màu xanh đáp xuống 3 quả núi mọi chuyện hạ màn, Phước Tám Ngón đã xa lưới. Như vậy sau 185 ngày, chiến dịch truy lùng tên tử tù trốn trại Phước Tám Ngón đã khép lại. Ngày 29 tháng 4 năm 1996, 13 bị cáo trong băng cướp Phước Tám Ngón ra xét xử tại Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. Nguyễn Hữu Thành,
tức Phước Tám Ngón lãnh án tử hình thứ hai. Sau lần vượt ngục và bị bắt lại, Phước Tám Ngón đã hết cơ hội để vượt ngục lần nữa. Nếu như trong quá trình ở phòng giam tử tù, Phước luôn tỏ thái độ ngỗ ngược, bất cần thì đến lúc dựa cột nhận loạt đạn khô khốc, Phước đã sợ đến nỗi làm ướt sũng chiếc quần hắn đang mặc. Năm 1998, Phước Tám Ngón bị xử bắn tại pháp trường Long Bình thuộc quận 9, nay là thành phố Thủ Đức. Gần 10 năm sau, Năm Cam và 4 đàn em khác cũng đền tội ngay nơi Phước để lại những dấu chân cuối cùng. Sau khi bốc mộ Năm Cam, đám đàn em của Năm Cam đã thuê nhóm phu mộ, bốc mộ Phước Tám Ngón để bày tỏ sự kính trọng đối với đàn anh lừng lẫy từng nhận 2 án tử hình và vượt ngục khỏi khám chí hòa. Nhưng, sau 1 năm, khi cuộc mộ lên, tất cả đã phải bịt mũi và chạy ra xa vì mùi tử khí của Phước bốc ra rất khủng khiếp, hình hài vẫn còn khá nguyên vẹn. Cuộc vượt ngục trí hòa đầy ngoạn mục của tướng cướp Điền Khắc Kim. Điền Khắc Kim tên thật là Lê Văn Minh, sinh năm 1947 tại Sài Gòn trong gia đình nghèo, đông con. Gã thư sinh mang lòng yêu cô gái quán bar Helen Diễm, nhưng người đẹp không may bị lính Mỹ cưỡng bức, sát hại rồi quan sát ra đường. Minh từ đó đem lòng hận thù, quyết ăn miếng trả miếng khi nhiều lần đột nhập dinh thự cướp của, cưỡng bức vợ các quan chức Mỹ. Sau mỗi phi vụ, hắn đều để lại biệt danh DKK, tức Điền Khắc Kim, tại hiện trường. Khác với các tay đại ca thường quy tụ nhiều đàn em, Điền Khắc Kim chỉ đơn thương độc mã nhưng lại nổi tiếng với những vụ xuất quỷ nhập thân. Tháng 5 năm 1970, tên cướp đột nhập vào nhà giám đốc hội cha mẹ nuôi quốc tế trên đường Trần Quý Cáp, nay là Võ Văn Tần. Sau khi dùng súng khống chế, hắn bắt trói người chồng, nhét dẻ vào miệng rồi đem nhốt vào nhà tắm. Trước khi tẩu thoát với mớ của cải thu gom được, Kim cưỡng bức bà vợ. Tuy nhiên, giám đốc cởi được dây trói, bí mật gọi cảnh sát. Điền Khắc Kim bị bắt, thụ án 20 năm ở trại giam Chí Hòa. Trong trại, anh ta liên lạc với một số phạm nhân ở buồng giam tội hình sự nằm sát khu hỏa thực nhờ hỗ trợ kế hoạch vượt trại. Đêm ngày 23 tháng 4 năm 1972, lợi dụng lúc trại giam đang chiếu phim cho phạm nhân, hắn lẻn ra xe jeep của viên trung tá cai ngục, bò xuống gầm rồi bám vào càng xe như con thằn lằn bám trên trần nhà. Ít phút sau, viên trung tá đánh xe rời trại về nhà. Xe jeep vừa ra khỏi cổng lập tức phạm nhân ở một số buồng đồng loạt la ó phản đối, đòi yêu sách cải tiến chế độ ăn uống. Toàn bộ binh sĩ trực gác đổ về hiện trường lo giải quyết sự cố bất ngờ. Bên ngoài cổng trại, trung tá nghe cấp báo qua máy bộ đàm liền dừng xe để chạy vào chỉ huy dẹp bạo loạn. Đúng kịch bản đã vạch sẵn, Điền Khắc Kim nhẹ nhàng tiếp đất, tẩu thoát dễ dàng. Sau khi hoảng loạn, nháo nhào trấn áp xong cuộc bạo loạn, đám sĩ quan, binh lính của trại giam Chí Hòa kiểm lại quân số mới phát hiện thiếu mất tướng cướp Điền Khắc Kim. Ngay trong đêm, một cuộc đổ quân rầm rộ chốt chặn mọi ngã đường để lục soát mong tìm ra tung tích tên tướng cướp xuất quỷ nhập thần Điền Khắc Kim. Đồng thời tại những nơi mà Điền Khắc Kim thường lui tới cũng bị vây kín như khu vực công viên Gia Định, ngã ba Chú Ía, khu vực chuồng bò Hạnh Thông Tây, Gò Vấp, khu vực đường Tôn Đản, Khánh Hội quận 4. Nhưng Điền Khắc Kim một lần nữa lại như bóng ma biến mất khỏi lưới bủa vây của an ninh, cảnh sát khiến cho nhà chức trách lúc đó điên lên. Tất cả sĩ quan, binh lính trại giam Chí Hòa đều bị Sở Tình báo và Điều tra Tư pháp Cảnh sát Sài Gòn truy vấn, đặc biệt là những sĩ quan, binh lính trong ca trực đêm Điền Khắc Kim vượt ngục. Và sau đó tùy theo mức độ liên quan đã bị xử lý kỷ luật thích đáng. Điền Khắc Kim bị bắt lại ra sao? Giữa lúc không khí truy lùng Điền Khắc Kim còn đang sôi sục, nhân viên công lực chưa hết điên vì hậu quả họ phải lãnh do tên tướng cướp táo tợn này để lại thì 2 tháng sau, Điền Khắc Kim lại xuất hiện gây án. Cũng hình thức cũ, đêm ngày 13 tháng 6 năm 1972, tại biệt thự của một cố vấn Mỹ, tên cướp cô độc biệt danh lừng lẫy, độc hành đại đạo hái hoa dâm tặc Điền Khắc Kim đã như một người rùi dao máu lửa đột nhập vào trước sự canh gác cẩn mật của quân cảnh, cảnh sát bảo vệ. Trước năm 1975, có một phim màn ảnh rộng mang tên Người rùi dao máu lửa nói về một tên cướp cũng thuộc loại dâm tặc uống một loại nước phép vào người lập tức biến thành con ruồi nên có thể đột nhập bất cứ nơi nào hắn muốn để cướp của, hãm hiếp gái đẹp gây kinh hoàng cho mọi người. Sau khi đột nhập vào ngôi biệt thự vơ vét tiền bạc, nữ trang, đồ tuế nhuyễn, Điền Khắc Kim vào phòng ngủ vợ viên cố vấn Mỹ chĩa súng khống chế bắt trói tay giở trò đồi bại. Thực hiện xong hành vi đồi bại, Điền Khắc Kim nhanh chóng tẩu thoát. Lần này thì tên cướp đã đẩy cơn điên loạn của nhân viên công lực chế độ cũ lên tới đỉnh điểm. Sở Tình báo Điều tra Tư pháp Cảnh sát Sài Gòn quyết quăng một lưới để bắt Điền Khắc Kim không cho hắn nhẫn nhơ ngoài vòng pháp luật dẫn mặt chính quyền nữa. Sau một thời gian theo dõi, vây ráp, cuối cùng Điền Khắc Kim cũng lọt vào ổ phục kích khi hắn mò về nhà người yêu ở Gia Định.
Một cuộc đấu súng kinh hoàng diễn ra giữa lực lượng hình cảnh đông đảo và tên cướp cô độc Điềm Khắc Kim khiến hắn phải thúc thủ. Lần này chính quyền không giam Điềm Khắc Kim ở trung tâm cải huấn Chí Hòa nữa mà đưa hắn về giam ở trung tâm cải huấn Gia Định ở số 4 Bạch Đằng Gia Định. Tại đây, Điềm Khắc Kim được đưa vào chế độ chăm sóc đặc biệt, nghĩa là hắn bị biệt giam, còng trên tay 24 giờ để quản lý, giám sát ngăn chặn việc Điềm Khắc Kim vượt ngục. Trung tâm cải huấn Gia Định lúc đó tuy không rộng lớn, kiên cố bằng trại giam Chí Hòa nhưng ở đây kín đáo, phạm vi hẹp nên dễ giám sát và ít tội phạm nào vượt trại được. Lo sợ Điềm Khắc Kim lại tính chuyện vượt ngục, cai quản trại giam ở đây cẩn tắc vô ấy nấy đã kêu thợ giày tới đóng cho hắn một đôi giày đặc biệt, không đụng hàng buộc hắn phải mang 24/24 giờ. Đôi giày này có một cái còng này còng luôn chân Điềm Khắc Kim rồi luồn vào một cây sắt dài trong buồng biệt giam rồi khóa lại bằng một cái khóa quỷ, thế là yên tâm. Điềm Khắc Kim trút hơi thở cuối cùng vào một đêm mưa tháng 11 năm 1986 tại trại giam Chí Hòa, do những vết thương cũ lại tái phát từ sau lần bị bắn ở Gia Định. Cảm ơn quý vị đã theo dõi câu chuyện. Hãy để lại bình luận ở phía dưới video để thảo luận thêm.